Sài Gòn cả nhà. Đây hoa của nó là từ 8 tới 10 mấy cánh luôn nha. Quá trời, nó nở sao mà hết thấy cái nhánh cây luôn rồi mọi người ơi. Nó nở sao mà kinh khủng luôn cả nhà. Ở đây hoa của Simon Sài Gòn thì mọi người khỏi phải chơi rồi. Cái màu nó vàng tươi và nó rất là to nha. Bên nó bành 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 kia nè, không mà trời ơi sao mà nó đẹp dữ vậy nè cả nhà. Quá trời của nó, cái dòng Simon Sài Gòn này rồi anh chị ơi. Trời ơi nè cả nhà nhìn nè, nó nở nè. Quá tuyệt vời luôn rồi anh chị ơi. Rồi bên em có hàng cây giống của Simon Sài Gòn nha. Anh chị nào thích thì hãy theo bước chân em để chúng ta cùng xem cây giống nha cả nhà.